Liệu các bạn đang gặp khó khăn trong cái vấn đề là đập đồ cũng như là kiếm cái trang bị bồ hộ mệnh của Delan này không? Video này chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về cách các bạn có thể farm được những cái mảnh trang bị trang sức tím cũng như là mảnh trang bị trang sức cam, đó là cái vật phẩm. Vật phẩm này thì lại chưa dịch cho tiếng Việt các bạn ạ. Mình tạm mình là cái Pendant of Eternal Night đi. Và đồng thời đây cũng là một cái cách kiếm nguyên liệu rất là tốt. Cái mà mình đang nói đến ở đây chính là cái trại man rợ các bạn ạ. Trại man rợ thì xuất hiện rất nhiều ở trong tựa game Rise of Kingdom. Thì các bạn có thể phân biệt trại man rợ thông qua là cái này, các bạn có thể zoom nhỏ màn hình ra và có thể kiếm ở ngoài. Thì mỗi zone sẽ có một số lượng trại man rợ nhất định. Đây là kết cấu của một cái trại man rợ. Và ở trong này chúng ta sẽ có một cái pháo đài man rợ cấp 25 và nó sẽ có thời gian hồi nha. Khi mà cái trại này đang có cái khiên này, tức là nó đang hồi, và khi cái thời gian này hết ý, thì các bạn sẽ bắt đầu có thể tấn công cái trại này nha. Sau đây thì mình sẽ hướng dẫn các bạn đi cái trại man rợ trong tựa game Rise of Kingdom. Thì cái trại man rợ này khoảng gần 3 ngày, mình không nhớ là 2 ngày bao nhiêu, nó sẽ hồi cái trại này. Và ở đây nó sẽ yêu cầu các bạn là đánh lên đủ cái mốc 120 điểm. Ở đây mình đã đánh được là 67 trên 120 điểm này. Cái này gọi là điểm cảnh giác. Thì đối với cái điểm này thì các bạn có thể xem ở những cái con lính ở đây. Ví dụ như con lính tuần tra pháo đài này sẽ có điểm cảnh giác là 3. Cái tháp canh này sẽ có điểm cảnh giác là 5. Và những con quái bé bé này sẽ có điểm cảnh giác là 2. Thì khi các bạn đánh tiêu diệt đủ số quái và lính ấy, là các bạn sẽ, thì cái này nó sẽ đầy lên 120. Thì lúc đấy các bạn kéo vào thì boss nó sẽ ra. Và đánh boss sẽ rơi ra rất là nhiều mảnh trang bị ngon, bao gồm mảnh trang bị xanh lá này, xanh dương, trang bị tím, và đặc biệt là có cả mảnh trang sức cam. Thì mình thấy cái này rất là ngon và gần như là miễn phí. Đặc biệt là khi mà các bạn tiêu diệt con boss ấy, thì các bạn sẽ nhận được là 50 gem cộng với 12 cái rương nguyên liệu xanh lá. Thì mình thấy nó rất là ngon nha, bởi vì 12 rương nguyên liệu xanh lá là tương ứng với 3 cái nguyên liệu xanh lam là khoảng 450 gem. Và thực ra cái này thì đi nó rất là dễ. Nó sẽ dễ hơn đối với những bạn có T5 và có recharge. Tại vì các bạn sẽ cần một đạo tăng, và mục tiêu thì các bạn sẽ ưu tiên các bạn đánh những cái tháp cung thủ này trước này. Ở đây thì các bạn có thể tele, đây ví dụ như ở đây là mình đã chủ động mình tele đến gần một cái trại. Thường thì cái này tùy kingdom, những kingdom mà đông ấy thì người ta sẽ farm nhiều, và kingdom mới thì người ta cũng farm nhiều, nhưng mà kingdom cũ thì thường cũng ít ai farm đó, tại vì đa số là lười và đi nó khá mất thời gian. Thì thường các bạn cứ đi đâm một cánh vào là đủ, các bạn không cần phải đánh hết tất cả quái trong này, các bạn chỉ cần đâm một cánh, các bạn vào hẳn bên trong luôn. Thì ở đây có nhiều thủ thuật lắm. Nếu mà các bạn muốn đi nhanh thì các bạn có thể thả cho mình một cái cặp recharge vào đây, một cặp recharge CM, recharge với một con bất kỳ, nhưng mà mình sẽ dùng recharge CM thả vào đây và đứng ở đây thôi. Thì cứ mỗi lần mà cái con lính tuần tra nó đi qua ấy, các bạn đánh là các bạn sẽ được cộng điểm, nó hơi mất thời gian. Nhưng ví dụ các bạn thả qua đêm thì ban ngày nó sẽ đủ cái này luôn. Với lại nhưng mà có một cái lưu ý là khi đánh con boss ấy, thì nếu mà con boss các bạn đánh boss quá lâu là boss nó sẽ sốc đam và các bạn sẽ chết luôn. Vậy nên là cũng không thể nào sử dụng một đạo tăng ấy đâu các bạn mà sử dụng một đạo tăng để đánh là các bạn sẽ bị sốc đam chết đấy. Ở đây mình đã 99 trên 120 này. Thực ra thì mấy con quái trong này khá là yếu, các bạn cứ mang những con có skill đánh lan vào trong đây là được. Và các bạn ưu tiên đánh cái tháp canh nó sẽ bắn gây slow và bắn từ xa. Ngoài ra thì cái con mà lính tuần tra này nó sẽ đi vòng vòng trong này. Đây, có lính tuần tra cấp 25 này, nó sẽ đi vòng vòng ở trong này và nó sẽ chủ động tấn công các bạn. Thì lính tuần tra khá trâu. Còn những cái con mà giống kiểu con nữ man rợ này, gọi là cái gì ta, lính gác pháo đài, thì thực ra nó rất là yếu các bạn đánh một tí là nó chết à. Thì nếu mà các bạn mà mới chơi mà chưa có T5, chưa có nhiều tướng thì các bạn có thể sử dụng cái bài mình vừa mới nói đó, đó là thả một con recharge, thả vào giữa cái này luôn. Các bạn căn thời gian nó gần hồi, các bạn cho vào trong này đứng luôn một con recharge, nhưng mà nên kèm thêm khoảng 2 đạo đam nữa. Rồi các bạn đứng trong này lúc nào đủ 120 điểm các bạn đánh thôi. Còn đây thì mình đi ở ngoài vào cũng nhanh nữa mà. Quan trọng vẫn phải có recharge các bạn ạ. Còn nếu mà các bạn đi 5 đạo giống mình thì thực ra chả cần recharge cũng được. Với lại mình khuyên là anh em nào mà chơi lâu ấy mà các bạn vẫn chưa đánh cái này nhá, thì mình khuyên thật là các bạn nên bỏ thời gian để đánh cái này nhiều lên nha. Khi đánh cái này thì đây là ví dụ này, bình thường nó sẽ chỉ ra một boss thôi, nhưng mà nếu mà hên ấy nó sẽ ra 2 boss các bạn, và 2 boss thì nó sẽ rơi nhiều đồ hơn. Đây thì mình được có một boss thôi. Và khi các bạn đánh xong con boss này thì nó sẽ có một cái thời gian hồi, hình như là khoảng chưa đến 3 ngày đâu, khoảng hơn 2 ngày đấy, 2 ngày rưỡi sao ấy. Thì trong cái thời gian đó các bạn đánh boss sẽ không nhận được phần thưởng từ boss rơi ra, sẽ không nhận được phần thưởng boss giết boss chứ. Còn cái bản trang bị mà rơi ra ấy, thì các bạn vẫn nhặt được bình thường nhá. Nên là các bạn nào mà farm mảnh trang bị ấy, farm cái mảnh dây chuyền kỹ năng 5% cũng như là mấy cái món đồ tím ấy,
thì các bạn đánh cái này rất là nhanh. Ở đây thì mình tướng của mình cũng có một vài con cam đánh lan rồi, thành ra mình đi cái này khá là dễ các bạn. T4 thì các bạn cũng vậy thôi, T4 bạn này y chang, nhiều bạn bảo là T4 khó đi nhưng mà nó đánh rất mất thời gian các bạn, chứ không phải là T4 hay T5 mà dễ đâu. Tại vì đi từ trong này vào đây này, nếu các bạn mà chơi không quen ấy và cái đạo các bạn nó cũng không mạnh ấy thì đi cũng khá lâu. Thường các bạn phải đi khoảng 2 lần đến 3 lần, mỗi lần các bạn đánh vào một ít. Đánh cái này thì chắc là các bạn phải có khoảng trên 1 triệu lính để mang đủ 5 đạo full lính để vào. Còn bạn nào mà mang 2-3 đạo thì chắc là đánh cũng hơi chật vật. Đây nó hiện là 10 cái rương trang bị xanh lá nhưng mà thực ra là được nhiều hơn nữa các bạn. Như vậy là 14 rương 50 game, quá ngon. Đây này, nếu mà các bạn có cái thời gian hồi các bạn sẽ không nhận được cái phần thưởng này nhá. Đây, cái thời gian hồi của nó này. Có hiệu ứng không thể nhận phần thưởng 3 ga. Thời gian hồi là 2 ngày 20 giờ, 2 ngày 20 giờ tương ứng với 68 tiếng. Là các bạn sẽ không nhận được cái phần thưởng đó nữa. Nhưng mà những mảnh trang bị này các bạn nhặt bình thường. Bây giờ mình nhặt thôi. Thì khi nhặt trang bị thì các bạn nên bỏ cái dấu tích giữ nguyên vị trí này đi này, để khi nhặt xong nó tự về. Rồi bây giờ mình sẽ rút về thôi. Đây mình được 3 cái mảnh trang bị này. Mảnh bùa hộ mệnh của Delan này, bùa hộ mệnh của Delan. 3 cái mảnh bùa hộ mệnh khá ngon nhá. Đấy là lý do mà tại sao mình khuyên là các bạn mà chơi lâu thì bạn cũng không cần đổi những cái mảnh trang sức tím ở trong mấy cái sự kiện 30.000 game đâu, bởi vì các bạn farm được mà. Chỉ sợ các bạn là không có nguyên liệu đập thôi. Rồi đó, xong bây giờ mình kéo về thôi. Thì mình thì thực ra mình hồi trước mình cũng lười đi cái đấy lắm, nhưng mà bây giờ mình đi mình được khá nhiều này, 32 mảnh rồi. Hiện tại mình mới đập có một cái. Bây giờ hôm nay mình sẽ đập thêm một cái nữa đi, tại mình đang còn thiếu cái mảnh trang bị này khá nhiều. Hy vọng là có thể một phát lên luôn. Nào, để nhanh này, nguyên liệu này, 1 2 3 lên. Hay không sao các bạn, dù sao thì mình cũng có cái biệt danh nốc tay thối mà. Nhưng mà tỷ lệ 11% thì mình thấy khá là thấp, nên là đập mid mình cũng không thấy có vấn đề gì. Cái trang bị bùa hộ mệnh của Delan này thì nó sẽ giảm thiệt hại phản công 5%. Tức là thực ra nó chỉ có tác dụng trên một mục tiêu thôi các bạn. Nên là nếu mà nói về ngon ấy, mình sẽ đánh giá là cái này ngon hơn nhá. Cái phán xử im lặng này ngon hơn này. Tại vì khi cái phán xử im lặng này bạn đánh đối phương sẽ mất 10 nộ. 10 nộ có thể bạn sẽ coi là ít, nhưng giả sử đi, đối phương đáng là cái turn đó đối phương có 1000 nộ, nhưng bạn đánh đối phương mất 10 turn, mỗi turn mất 90 nộ, đối phương sẽ ra skill sau bạn nha. Nên là cái này mình đánh giá là ngon hơn nha. Còn cái 5% này thực ra thì khi các bạn đánh đam trắng đối phương thì cái lượng đam trắng giảm rất là ít các bạn. Ví dụ bạn đánh đối phương 1000, đối phương đánh lại bạn 1000, thì ví dụ mà không có cái vòng này đi thì các bạn sẽ nhận lại sát thương là 2000. Còn có cái vòng này thì các bạn sẽ nhận được cái sát thương là 1950 đam trắng. Đây là về cái khái niệm mà sát thương tấn công phản công thì có lẽ là mình sẽ đề cập đến trong một video sau. Trong khi đó thì nếu mà giảm nộ từ cái này thì đối phương sẽ ra skill chậm hơn, mà nhiều khi bạn quạt đối phương cái đầu tiên mất nhiều lính ấy là đối phương ra skill chậm lắm. Ok, như vậy là cái video về hướng dẫn đánh chạy man rợ ngắn của mình đến giờ kết thúc rồi. Hẹn gặp lại tất cả anh em ở những cái video chia sẻ khác về Rise of Kingdom nhé. Bye bye.